Lúc nãy ở bên Việt Nam ấy thì là biên phòng của Việt Nam đã kiểm tra xe một lần rồi. Sau đó thì sang bên này biên phòng của Trung Quốc họ lại kiểm tra một lần nữa. Đó. Thì hôm nay mình đã chuẩn bị 3 quyển sổ này. Thì trong đó thì có một cuốn là hộ chiếu. Nó là xe buýt. Cũng là xe buýt nhưng mà mới đúng không? Vâng. Wow. Trông đẹp nhỉ? Như xe khách bên mình. Và đặc biệt là có một câu hỏi mà mọi người rất là lo lắng về cái vấn đề về an ninh khi mà một chiếc xe của Trung Quốc di chuyển trên đường phố Việt Nam ấy. Đấy thì hình như là Linh còn muốn nói thêm một cái điều gì nữa mà liên quan đến cái việc là kiểm tra xe này. Đúng rồi. Nhưng ở bên cửa khẩu 1 thì họ sẽ có thể là họ sẽ dẫn mình vào một cái phòng riêng. Sau đó là hỏi rất là nhiều. Đây có một cái tình huống như này, đó là lúc nãy khi mà mình xuống xe để làm cái thủ tục giấy tờ ở bên phía Trung Quốc ấy, thì mình quên cái ba lô ở trên xe. Và căn phòng này chính là một căn phòng để quản lý những cái chiếc xe khi mà đi trên đường. Đây là một cái màn hình với cả 4 cái camera ở trên gắn trên xe đó. Ni hao. Ni hao, ni hao. Quý vị khán giả thân mến, ngày hôm nay thì Linh lại đang có mặt ở bến xe Móng Cái. Và trong tập vừa rồi thì Linh đã có một hành trình rất là thú vị khi trải nghiệm cái chuyến xe buýt từ Móng Cái Việt Nam sang với Đông Hưng của Trung Quốc. Tuy nhiên là còn rất là nhiều những cái câu hỏi mà liên quan đến cái hành trình về của tuyến xe buýt này. Thì hôm nay mình sẽ lại tiếp tục đi cái hành trình này và sẽ giải thích cho mọi người những cái câu hỏi. Đây thì mời quý vị khán giả sẽ cùng Linh lên chuyến xe này. Đây thì bây giờ bọn mình sẽ lại lên xe. Và ngày hôm nay thì mình có rủ thêm 2 người bạn nữa. Đấy. Thưa quý vị thì hiện tại Linh đang đứng ở bên cửa khẩu Bắc Luân 2. Và sau khi mình làm thủ tục ở bên trong kia đó, hành khách làm thủ tục thì rất là nhanh, bởi vì cửa khẩu này vẫn còn rất là ít những người đi lại. Hôm nay thì chỉ có mình và 2 người bạn nữa. Đó, 2 người bạn nữa, có nghĩa là chỉ có 3 người thôi. Ngoài ra thì chỉ có vài người của nhà xe buýt này của cái tuyến xe buýt này. Thì bây giờ thì mình đã thấy chiếc xe buýt đã sang đây rồi. Và bắt đầu thì chúng ta sẽ lại lên xe buýt. Và hôm nay thì mình sẽ giải thích những cái câu hỏi mà ở cái tập vừa rồi mình đăng ấy, thì có rất là nhiều những cái câu hỏi mà liên quan đến cái tuyến hành trình này. Thì lát nữa là mình lên xe thì mình sẽ nói kỹ hơn cho mọi người. Bây giờ thì cho mọi người xem quang cảnh một chút nhỉ. Đấy, đây là cửa khẩu quốc tế Bắc Luân 2 của Móng Cái Việt Nam, rất là đẹp luôn. Đó, cái kiến trúc ở đây rất là đẹp này. Đấy. Ở đây thì mọi người đến chỉ cần chụp hình với cửa khẩu này thôi thì đã rất là, tóm lại là rất là nhiều cảnh đẹp rồi, nhiều ảnh đẹp rồi. Bây giờ xe thì đã đến đây rồi và chúng ta sẽ lại lên xe thôi. Đó, chúng ta lên xe nhá và chuẩn bị đến bên cửa khẩu Đông Hưng. Hôm qua thì mình đã đăng cái video đầu tiên liên quan đến cái hành trình mà đi từ Móng Cái của Việt Nam sang với Đông Hưng của Trung Quốc. Và có rất là nhiều những câu hỏi của những quý vị khán giả. Và đặc biệt là có một câu hỏi mà mọi người rất là lo lắng về cái vấn đề về an ninh khi mà một chiếc xe của Trung Quốc di chuyển trên đường phố Việt Nam ấy. Đấy thì bạn Linh là một người của công ty xe buýt ở đây, thì Linh có thể cho mọi người biết là mình đã có những cái giấy phép gì hay thủ tục gì mà liên quan đến cái hành trình này chưa? Có ạ. Thứ nhất là về thủ tục để mà mình gọi là xuất nhập khẩu giữa hai đất nước, chứ không phải là giữa thành phố này và thành phố khác, thì nó đã có một cái rất là nghiêm ngặt để mà mình có thể thông quan được. Còn về giấy tờ thì chắc chắn là khi mà bọn em sang đến Việt Nam thì phải đảm bảo tất cả các cái giấy tờ, các cái thủ tục, kể cả như bên Trung Quốc yêu cầu, bên Việt Nam yêu cầu. Thì còn về phần anh bảo là an ninh thì chắc chắn là an ninh rất là, có nghĩa là đã có sự liên kết giữa hai quốc gia, cũng như là hai thành phố rồi, đúng không? Ạ. Đã có ký kết giữa Quảng Ninh của Việt Nam với cả Quảng Tây của Trung Quốc, đúng không? Dạ. Đúng không? Đấy thì mọi người cứ thắc mắc rất là nhiều về câu hỏi này. Cũng như là thêm một cái nữa, đấy là mọi người thắc mắc về việc là mọi người muốn tự di chuyển ấy, thì hôm qua thì anh cũng đã giải thích cho mọi người rồi. Đó. Dạ. Đấy thì Linh có thể giới thiệu mình một cách rõ ràng hơn được không? Linh là... Em là người ở đây hướng dẫn cho các xe để làm thủ tục. Em là người bên công ty. Người của công ty xe buýt này, đúng không? Thì sắp tới là từ 2015 là mình sẽ có bao nhiêu chuyến? 15 chuyến ạ. Là sẽ có 15 chuyến. Ít nhất là 15 chuyến. Và sớm nhất là sẽ là mấy giờ đi? Sớm nhất, tại vì các cái cửa khẩu là 8 giờ Trung Quốc mở cửa và 7 giờ Việt Nam, thì bọn em cũng sẽ làm cho các cái hành trình như thế. Vâng. Là bây giờ Linh sẽ phải xuống để làm thủ tục trước đã. Ok. Gặp anh sau. Đây cũng là một trong rất là nhiều những cái câu hỏi mà mọi người thắc mắc liên quan đến việc là đi cái tuyến hành trình này. Thì hôm nay mình đã chuẩn bị 3 quyển sổ này. Thì trong đó thì có một cuốn là hộ chiếu, một cuốn là sổ thăm hành của dân cư biên giới, có nghĩa là những người ở Móng Cái thì sẽ có cái cuốn sổ xanh này.
Thì và còn lại thì đây là một cái cuốn sổ dành cho những cái khách du lịch. Giả sử như là quý vị khán giả từ những nơi xa đến thì mọi người sẽ phải làm cái sổ vàng này. Và để làm được cái sổ này thì mọi người sẽ phải thông qua một cái công ty du lịch nào đó có cái tuyến hành trình này, liên kết làm cái tuyến hành trình này, thì mọi người sẽ được làm cái cuốn sổ này và sau đó thì đi theo đoàn mới được sang Đông Hưng đó. Còn giả sử như là mình chẳng hạn thì hôm nay mình đi theo cuốn sổ này. Đây là sổ của dân cư biên giới. Đó, đây rồi, hai chiếc xe sau khi mà đến với cửa khẩu Bắc Luân 2 của Việt Nam, nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam này, thì chúng mình sẽ phải xuống đây để tiếp tục đóng dấu, có nghĩa là đi thông qua hải quan, qua biên phòng ở đây trước, thì sau đó thì mới được đi vào trong đó, chứ không phải là như mọi người nghĩ là cứ thế là đi một mạch và nó không đảm bảo an ninh đâu đó. Và kể cả cái việc chiếc xe của Trung Quốc này khi mà họ qua cái khu vực cửa khẩu của Việt Nam ấy, thì lát nữa những cái anh biên phòng ấy thì anh cũng sẽ kiểm tra xe mọi người ạ. Và kể cả sang bên Trung Quốc cũng vậy, họ sẽ lại kiểm tra xe một lần nữa, chứ không đơn giản là đi xong rồi mình muốn lấy cái gì lên xe là lấy như mọi người vẫn đang lầm tưởng đâu đó. Bây giờ thì mình sẽ vào trong này để làm cái thủ tục, cho nên là sẽ không quay được nữa. Lát nữa sang bên kia thì mình sẽ lại quay thêm cho mọi người. Và bây giờ thì mình đã lại đến chỗ cửa khẩu Đông Hưng đó, cửa khẩu Đông Hưng của bên Trung Quốc, và mình sẽ phải vào trong này để làm thủ tục một lần nữa mọi người ạ. Cũng như cái việc là cái xe buýt ấy, khi mà đi qua đây thì họ sẽ phải kiểm tra một lần nữa đó. Lúc nãy ở bên Việt Nam ấy thì là biên phòng của Việt Nam đã kiểm tra xe một lần rồi, sau đó thì sang bên này biên phòng của Trung Quốc họ lại kiểm tra một lần nữa đó. Không phải là đơn giản như cái việc là mọi người nghĩ là nó ví dụ như là mất an ninh hay gì đâu đó. Đây là một cái sự ký kết của hai thành phố, của thành phố Quảng Tây của Trung Quốc và thành phố Quảng Ninh của Việt Nam đó, và tỉnh Quảng Ninh của Việt Nam đó. Bây giờ mình sẽ đi vào trong này nhé để làm cái thủ tục đã, sau đó thì mình sẽ lại quay thêm cho mọi người đó, trả lời dần dần những cái câu hỏi để mọi người có thể hiểu rõ hơn về cái hành trình sang với Đông Hưng bằng cái tuyến xe buýt này, từ Móng Cái Việt Nam sang với Đông Hưng của Trung Quốc. Đây, lối nhập cảnh này đó. Nhưng mà vào đây thì thôi khỏi quay rồi. Đó, thì bây giờ mình đã làm xong cái thủ tục ở bên trong cửa khẩu của Trung Quốc rồi. Họ kiểm tra cũng rất là nghiêm ngặt, họ sẽ xem sổ của mình này. Đó, sau đó thì làm cái thủ tục. Ở bên này thì máy móc các thứ thì rất là hiện đại, và cái việc là chúng ta đi như vậy thì nó cũng không ảnh hưởng gì đến an ninh đâu. Chúng ta đều là những người khách du lịch bình thường mà, đúng không? Thêm nữa là hiện tại cái xe buýt ấy thì đang được kiểm tra ở khu vực bên phía trong kia mọi người ạ. Đó, tí nữa cái biên phòng của bên này kiểm tra xong ấy thì xe buýt mới ra theo cái đường này, và sau đó thì mình mới lên xe và tiếp tục di chuyển trên những cái đường phố của Đông Hưng. Đó, thì kể cả hai bên đều kiểm soát cái việc là đi lại này rất là nghiêm ngặt. Và mọi người cũng có thể thấy là đây, ở cái cửa khẩu này đâu có ai ngoài những người mình và hai người bạn, cũng như là những người trên cái tuyến xe buýt. Đó, tại vì cửa khẩu này ấy, bình thường ấy chỉ có dành cho đi hàng hóa thôi mọi người ạ. Thì bây giờ họ mới bắt đầu cho cái việc là đi du lịch, đi theo cái tuyến xe buýt này. Và cái việc đi theo tuyến xe buýt này thì thực sự là rất là có lợi, đặc biệt là với những cái người dân biên giới Móng Cái giống như mình, có thể sử dụng cái sổ xanh để có thể lên xe và đi sang bên này thì đỡ phải xếp hàng lâu ở bên cửa khẩu quốc tế 1. Sẽ giảm tải một cái lượng khách hàng nào đó, một cái lượng di chuyển nào đó, nó sẽ giảm tải được so với cái bên cửa khẩu 1. Tại vì khi mà mình đi qua bên cửa khẩu 1 ấy, thì có những ngày ấy, mình phải xếp hàng tận 2 tiếng, 3 tiếng cho một cái đoạn đường nó chưa dài, gọi là chưa dài đến 500 mét, chưa đến 1 cây thôi thì nói là chưa đến 1 cây số, mà có những ngày mình phải xếp 2-3 tiếng từ bên Móng Cái, sau đó mới sang được bên Đông Hưng. Đó, trong khi mình có thể đi theo cái tuyến xe buýt này với giá tiền chỉ 38.000. Đó, 38.000 tiền Việt Nam mọi người ạ. Đấy, còn nếu mà tiền Trung Quốc là họ sẽ thu 10 tệ. Rất là rẻ. Và đặc biệt nữa, còn một cái lợi nữa, đó là với những người sử dụng đi bằng cách là đi sử dụng cuốn hộ chiếu, đi visa ấy. Đấy, thì mọi người có thể đến cái bến xe Móng Cái, sau đó là lên xe thì là mình sẽ đỡ phải là hành lý ấy, đúng không? Bình thường đi đến cửa khẩu quốc tế 1 là mọi người cứ phải vác hành lý này kia, nó rất là mệt mỏi, đúng không? Thì bây giờ mình sẽ đến bến xe Móng Cái, sau đó lên cái chuyến xe này và sau đó là đi sang bên Đông Hưng này. Đó, một cách nó đỡ mệt hơn, đúng không? Và cái giá tiền thì nó 38.000 thôi, thì quá là thuận lợi, đúng không ạ? Xin phép là hỏi hai bạn đồng hành thì cảm nhận của Trâm là hôm nay đi lần đầu tiên thấy cảm giác như nào? Cảm giác sẽ là háo hức. Háo hức à? Háo hức. Cái gì mà lần đầu tiên mà mình chưa đi bao giờ thì mình sẽ là hồi hộp đầu tiên. Hồi hộp. Là khi đi thì mình có thử livestream nha, mình có thử livestream để xem là người ta có tò mò về cái chuyến đi này không. Thì chỉ khoảng 30 phút
thì cái lần đầu tiên khoảng 30 phút là đã 6.000 lượt xem và 7 phút là 4.000 lượt xem rồi. Có nghĩa là Trâm lúc nãy em Trâm livestream mà trên TikTok và bình thường live thì chả có ai xem cả, nhưng mà khi mà live về cái tuyến hành trình mà từ Móng Cái của Việt Nam sang với Đông Hưng của Trung Quốc bằng cái tuyến xe buýt này thì là rất là nhiều người xem, lên đến tận 6.000 người xem lúc cao nhất nhỉ. Có nghĩa là rất là nhiều những người đang rất là háo hức, rất là mong chờ về cái chuyến xe này đó. Thì ngoài ra thì em cảm thấy là xe buýt của họ như nào, với lại đi có say xe hay gì không? Xe buýt của họ có mới không, hiện đại gì không? Hiện đại nha, hiện đại thật. Nó như kiểu là xe buýt ở bên nước ngoài, như đợt trước em cũng đi rồi. Và khi lên thì cái điều tiếp theo đó là có máy điều hòa, nó mát. Có máy điều hòa mát. Cái đường thì nó hơi sóc một tí. Đường đấy là đường do đường của có vừa giảm tốc. Ok. Đấy thì ngoài ra thì giá tiền em thấy giá 38.000 đắt hay rẻ nào? Với bản thân em cảm thấy là đi từ Móng Cái của Việt Nam mà sang nước ngoài đi Đông Hưng của Trung Quốc ấy, thì em thấy là nó không đắt. Không đắt đúng không? Ngoài ra thì còn cảm giác có cái lợi ích gì không? Cái tuyến hành trình này. Ai mà đi sang cửa khẩu Bắc Luân 1 ấy mà đi xe ô tô thì người ta cũng sẽ phải gửi xe ở bên trong cửa khẩu và cũng sẽ mất là 40 thôi. Đấy, thì mình thay vì đỗ xe ở trong đấy mất 40 thì mình có thể là đi xe buýt này đi thẳng vào bên trong thành phố luôn, nó tiện. Đúng rồi. Thôi cảm ơn Trâm. Đấy, đến lượt muốn hỏi Khang một câu là mình cũng là cảm nhận thôi, cảm nhận như thế nào về cái tuyến hành trình này? Nói chung là em thấy là mới và có nhiều điều thú vị. Và cái giá tiền thì em thấy nó quá rẻ. Quá rẻ nó đúng đi không? nào rồi, đi cửa khẩu Nam Mèo, em thấy là từ bên Việt Nam mình đi sang bên nào khoảng độ 30 cây thôi, người ta lấy giá khoảng 400 đến 500 ngàn tiền Việt. Ui, 400-500 nghìn tiền Việt. Mà đây di chuyển như thế là khoảng độ cho là khoảng 10 đến 15 cây đi. Mà giá chỉ có 38 ngàn. 38 nghìn Việt Nam, quá rẻ nhỉ? Tính ra là mỗi một cây số có mấy ngàn tiền Việt thôi, quá rẻ. Đúng rồi. Mà cái xe thì nó phải nói là xịn. Xịn thành chỗ là nó không có một cái tí mùi gì mà lại kiểu như là không cho một cái cảm giác mà say xe đâu. Ai mà say xe đi vô tư. Đó, ok, đấy thì cảm ơn hai bạn rất là nhiều. Trong lúc chờ xe thì mình sẽ hỏi thêm bạn Linh thêm một vài câu hỏi nữa. Thì không biết là ngoài những cái mà lợi ích về cái việc là chúng ta có thể di chuyển từ bến xe Móng Cái đến với Đông Hưng ấy, bằng cái giá tiền rất là rẻ rồi này, xong thì là đỡ phải xách hành lý nhiều này, thì ngoài ra thì còn cái gì ông Linh nhỉ? Ở bên mình nếu như mọi người đã đi qua cửa khẩu 1 thì mọi người sẽ biết là cái phần hộ chiếu ấy, ở bên cửa khẩu 1 họ sẽ hỏi rất là nhiều. Có thể là bạn đã đóng visa rồi nhưng mà chưa chắc bạn đã được qua cửa khẩu bên Trung Quốc. Đấy là những cái người mà người ta đã đi qua rồi thì người ta sẽ biết. Hoặc là cũng có nhiều người chưa đi qua nhưng mà người ta cũng vẫn biết cái điều này. Nhưng mà đối với bọn em đi xe bên này thì bọn em đã là có một cái đảm bảo, cái tam bảo ở đây hết rồi, đảm bảo ở đây rồi thì mình sẽ nhanh hơn, không phải hỏi nhiều, không cần phải nhiều thủ tục. Như ở bên cửa khẩu 1 thì họ sẽ có thể là họ sẽ dẫn mình vào một cái phòng riêng, sau đó là hỏi rất là nhiều, rất là mất nhiều thời gian về cái vấn đề đó, mất rất nhiều thời gian của mọi người rồi. Còn chờ đợi cái phần xếp hàng ở bên cửa khẩu nữa. Như em bình thường ngày xưa mà chưa có chuyến này ấy, em hay sang bên Móng Cái để đi ăn quà ấy, thì bình thường lúc đi phải xếp hàng ít nhất là 2 tiếng. Lúc về thì xếp hàng, đó là những ngày bình thường. Còn chưa đến những cái ngày mà cao điểm thì lại khác. Lúc về cũng ít nhất cũng phải tầm 2-3 tiếng. Đấy là 2-3 tiếng là nhanh. Tính 2-3 tiếng là đã nhanh rồi. Sang ăn bát phở xong rồi mình về. Nhưng mà đối với cái đường này thì khi mà các bạn mà đi theo xe, đi đến bên đường Móng Cái bên kia thì các bạn có thể là ở đấy chơi, rồi hoạt động cá nhân. Xong rồi khi mà về muốn đi xe buýt cùng về thì mình cứ nhớ cái chuyến cuối cùng của chuyến xe buýt là bao nhiêu để mình căn đến giờ ấy, để mình về cùng với chuyến xe là được. Xe này có đưa đến cái khu vực cửa khẩu không em nhỉ? Có nếu mà đông người, thực ra mà nói là nếu mà đông khách ấy thì bọn em sẽ đưa mình đến cửa khẩu. Còn nếu mà không, điểm cuối cùng của mình sẽ là ở phố Tây. Nhưng mà ở dọc đường từ chỗ cửa khẩu này mà đi qua đến chỗ phố Tây bên kia thì có thể là mọi người không cần đến cái phố Tây đấy, mà chỉ muốn dừng lại ở cái điểm ở cái khung đường mà mình đi trên đấy thôi. Thì mình có thể là bảo với tài xế là cho xuống xe chỗ này, hoặc là đứng ra cái chỗ, nếu mà mình không biết tiếng ấy, có cái nút ấn ở trên xe buýt giống như bên xe buýt Việt Nam, hoặc là có thể là nói với tài xế là đang muốn xuống chỗ này thì họ sẽ để cho mình xuống. Có rất là nhiều người thắc mắc là cái vấn đề là ví dụ như là đi xe như vậy thì những cái hàng hóa từ bên Trung Quốc sang Việt Nam ấy thì họ sẽ thông qua cái xe này và sang bên Việt Nam ấy. Thì em là người liên quan đến xe thì em có thể giải thích cho anh về này được không? Vâng, thứ nhất là hàng hóa của khách hàng, nếu mà không phải gọi là hàng hóa mà hành lý của khách hàng lên xe thì bọn em có trách nhiệm
gọi là trách nhiệm để bảo quản cái hành lý của khách hàng không bị mất mát, không bị thất lạc hay như thế này thế kia. Còn về thủ tục đi cùng với hải quan ấy thì mọi người đó, bọn em không được phép để mà can dự vào. Đúng rồi, tại vì những cái điều đấy là do hải quan, do biên phòng người ta quản lý, chứ bọn em không thể chịu trách nhiệm về cái phần đấy được. Có thể, nhưng mà nếu mình không làm gì, không mang những cái ma túy này rồi các cái phần mà trái pháp luật thì đi là rất bình thường. Vâng, nó không có vấn đề gì cả. Đúng rồi, có nghĩa là khi mà cái xe đi qua cái cửa khẩu, kể cả bên Đông Hưng hay bên Móng Cái, thì biên phòng và hải quan đều kiểm tra xe rất là kỹ càng, đúng không? Đấy, thì đây cũng là cái câu trả lời cho rất là nhiều người thắc mắc là mọi người cứ lo sợ là hàng, ví dụ như là hàng người ta giấu trên xe từ Trung Quốc sang Việt Nam hay là từ Việt Nam sang Trung Quốc ấy, thì không thể nào mà giấu được đâu, thưa quý vị, bởi vì là cái này là sẽ phải qua có nghĩa là qua biên phòng, qua hải quan của cả hai nước. Đúng rồi. Đó. Và kiểm tra rất là nghiêm ngặt, chứ không phải là mình mình muốn bỏ lên hàng lên xe cái gì cũng được để cho xe với cả là lái xe người ta quản lý, đấy là không đúng. Đúng rồi. Cảm ơn Linh nhé. Thì vừa rồi thì mình đã hỏi bạn Linh thêm về một vài những câu hỏi mà liên quan đến hành trình của chúng ta đi từ Móng Cái Việt Nam sang với Đông Hưng Trung Quốc. Đó. Thì nếu mà có thêm những câu hỏi gì thì mọi người có thể đặt câu hỏi ở phần phía dưới bình luận và mình sẽ trả lời, giải đáp thắc mắc ở đó. Đó. Bây giờ thì vẫn chưa, cái hành trình mà người ta kiểm tra cái xe ấy, thì vẫn chưa xong đâu mọi người ạ. Đó, kiểm tra rất là cẩn thận luôn. Kể cả bên Việt Nam hay là bên Trung Quốc cũng thế. Mọi người đừng lo lắng về cái vấn đề an ninh, bởi vì đây đã là ký kết của hai cái tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc và tỉnh Quảng Ninh của Việt Nam. Đó. Và cái này thì đã được là cũng có thể là do cái đợt thủ tướng của nước chúng ta sang làm việc với tỉnh Quảng Tây ấy, thì đó bắt đầu là từ đó là có cái tuyến hành trình này. Đó, theo mình đoán là vậy thôi. Hình như là Linh còn muốn nói thêm một cái điều gì nữa mà liên quan đến cái việc là kiểm tra xe này. Đúng rồi. Thứ nhất là về phần xe thì họ sẽ kiểm tra lúc đi lúc về là gần như là giống như nhau. Xe phải có lái xe trên xe để kiểm tra, lái xe sẽ bật từng cái ngóc ngách của trong cái xe để cho biên phòng, hải quan và một số các cái cơ quan thuộc cái trách nhiệm của họ kiểm tra. Có cả máy quét, cái máy quét xe xem là trên xe có những cái gì không, và thủ công, tức là những cái người liên quan, các cái cán bộ mà liên quan đến phần kiểm tra xe. Cái thứ hai nữa là mỗi lần mọi người có thể thấy đây, mỗi lần mà xe đi xe về đều có phần khử trùng, khử độc ấy. Xe đi cũng có mà xe về cũng có, mỗi lần đi mỗi lần về là phần khử độc như thế. Đấy, cảm ơn Linh. Thì đấy, một cái chiếc xe để mà qua được của cả hai quốc gia thì người ta sẽ phải kiểm tra bằng cái máy quét xe, quét cả xe mọi người ạ, và quét từng ngóc ngách của xe luôn, sau đó là còn phải khử trùng xe nữa. Đó, cho nên là những cái gì mà liên quan đến an ninh là chắc chắn là sẽ phải cẩn thận thôi. Bây giờ thì mình sẽ lại lên xe và tiếp tục di chuyển đến thành phố Đông Hưng. Đây có một cái tình huống như này, đó là lúc nãy khi mà mình xuống xe để làm cái thủ tục giấy tờ ở bên phía Trung Quốc ấy, thì mình quên cái ba lô ở trên xe, và đó là lý do tại sao mà hôm nay mình chờ cái việc là kiểm tra xe rất là lâu. Giống như hôm trước mình đi thì là kiểm tra xe chỉ mất khoảng tầm 20 đến 30 phút thôi, thì hôm nay cái thời gian lâu hơn là bởi vì là mình quên cái ba lô này. Và những người hải quan của Trung Quốc họ đã mất thời gian để mà kiểm tra cái ba lô của mình, mà mình lại là một cái người làm liên quan đến cái vấn đề truyền thông, thì trong đó thì có những cái gì nó liên quan đến máy quay này, đến thẻ nhớ là người ta lấy ra người ta kiểm tra hết. Đó, cho nên là khi mà các bạn có thể di chuyển sang bên Đông Hưng ấy, thì hãy lưu ý rằng là khi chúng ta xuống làm những cái thủ tục ấy thì chúng ta hãy đem theo cái hành lý của mình, và qua cái máy quét ở bên trong thì nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Đó, đây là một cái tình huống mà cũng vô tình mình quên, và cũng vô tình là vì cái sự quên này mà mình biết được cái việc là tại sao mà lại lâu như vậy. Họ kiểm tra rất là kỹ mọi người ạ. Đó, bây giờ thì đã ở trên cái thành phố Đông Hưng của Trung Quốc rồi. Đấy, thì bây giờ mình đã lại sang đến bên thành phố Đông Hưng rồi, và chiếc xe buýt thì đang di chuyển trên những con đường của thành phố này. Khác với những cái việc là mọi người đi sang đây để mà du lịch ấy, thì là mọi người sẽ được đi đến những cái cảnh điểm. Tuy nhiên cái ngày hôm nay thì mình chỉ đi với hai người bạn, và cũng đều là những người làm về truyền thông, đều là những người làm về YouTube ấy, cho nên là đã đề nghị nhà xe này đưa họ đến cái chỗ công ty của họ để có thể là quay thêm về cái việc là những cái xe buýt ở đó như thế nào, hay là còn có thêm những dòng xe khác không, hay là còn có một cái điều gì đặc biệt cần phải lưu ý gì không mà bây giờ tạm thời là mình chưa nghĩ ra. Thì lát nữa thì mình sẽ lại tiếp tục quay thêm cho mọi người xem nhé.
Bây giờ thì bọn mình sẽ xuống đây, và đây chính là cái công ty xe buýt của bên Linh đang làm việc này. Đó, ở đây thì có rất là nhiều những chiếc xe. Hôm nay thì mình sẽ đi loanh quanh tham quan ở trong này thử một vòng xem. Đây là một chiếc này, đó. Và không chỉ vậy đâu, trong kia còn rất là nhiều những chiếc xe khác. Và cũng có thể là ở những trên đường ấy, ở trên đường phố thì còn có rất là nhiều những chiếc xe khác nữa. Và những chiếc xe xanh dương này là những chiếc xe buýt để mà di chuyển trong gọi là nội thị của Đông Hưng. Còn mình đang thấy cả những cái chiếc xe trắng trắng ngoài kia này thì có lẽ là những chiếc xe kia, những cái chiếc xe ở kia thì có lẽ là những chiếc xe mà sẽ đi đến những địa điểm xa hơn ở bên Trung Quốc này. Ở đây thì họ sẽ thường đi đến khu vực Phòng Thành hoặc là đi Nam Ninh của Trung Quốc, đó là thủ phủ của Quảng Tây mọi người ạ. Đó, từ đây mà đi đến khu vực Nam Ninh của Trung Quốc ấy, thì nếu mà đi tàu cao tốc ấy, thì chỉ mất 72 phút thôi. Còn nếu mà di chuyển bằng những chiếc ô tô này thì theo mình đoán thì có lẽ là sẽ mất khoảng 2 tiếng để di chuyển. Đây là những cái trụ sạc điện của những cái xe buýt tại khu vực gọi là bến xe buýt này. Mình sẽ tiếp tục bước lên đây để xem nào. Ôi, thật sự là rất là nhiều xe, công ty này nhiều xe, và công ty này là công ty số 1 về gọi là vận tải ở tại thành phố Đông Hưng của Trung Quốc mọi người nhé. Đó. Và bạn Linh này thì bạn ấy cũng là một cái người quản lý ở cái khu vực, có nghĩa là quản lý của công ty này luôn, chứ không phải là nhân viên như bạn ấy vừa nãy bạn ấy trả lời đâu. Thực ra bạn ấy là quản lý đó. Đó, đây này, ở đây là có những chiếc xe, có thể là những chiếc xe này cũng chính là những chiếc xe du lịch và đưa mọi người đi đến những cái địa điểm xa hơn. Xe này là để đi xa đúng không em? Không, cũng là trong Đông Hưng anh ạ. Cũng là trong Đông Hưng à? Nó là xe buýt. Cũng là xe buýt nhưng mà mới đúng không? Vâng. Wow, trông đẹp nhỉ? Như xe khách bên mình. Trông đẹp quá. Xe này thì nhìn từ ngoài và thấy khá là đẹp rồi đấy. Wow. Sắp tới là sẽ gọi là cái tuyến này thì sẽ đi chiếc xe này. Bây giờ thì mình lại được Linh dẫn lên cái công ty, gọi là cái phòng của xe buýt này. Đây là cái phòng họp này. Đó, đây là phòng họp của nhân viên công ty. Wow. Công ty này là công ty số 1 về vận tải tại Đông Hưng mọi người ạ. Đó thì Linh đang mời mọi người đi uống nước ở trong cái phòng làm việc trên này. Chúng ta sẽ vào phòng này để uống nước. Ni hao. Ni hao, ni hao. Căn phòng này chính là một căn phòng để quản lý những cái chiếc xe khi mà đi trên đường. Đây là một cái màn hình với cả 4 cái camera ở trên gắn trên xe đó. Thì chúng ta có thể nhìn thấy những cái camera. Đây là trên hành trình trên đường mà chiếc xe đó đang di chuyển này. Còn đây là ở bên trong của chiếc xe đó, và khoang hành khách. Và đây là cái phía sau của cái xe buýt này. Còn đây là cái ô dành cho cái người lái xe. Và cái người lái xe ở bên Trung Quốc này thì họ cũng yêu cầu rất là nghiêm ngặt. Ví dụ như là họ sẽ không được ngáp ngủ đúng không? Không được ngáp ngủ, không được đi dép lê đó, và làm việc phải rất là cẩn thận ấy đó. Thì đây chính là một cái căn phòng có thể xem được những cái chiếc xe đang di chuyển trên đường. Đấy thì là bảo đảm cho cái việc là đi lại của chúng ta sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Đó thì trong tập này mình đã giải đáp một vài những cái thắc mắc chính của quý vị khán giả đến với cái hành trình đi xe buýt từ Móng Cái của Quảng Ninh Việt Nam sang Đông Hưng của Quảng Tây Trung Quốc với giá chỉ 38.000 cho một hành trình xuyên biên giới từ Việt Nam sang Trung Quốc. Tuy nhiên cái giá đó là giá dành cho những người gọi là những người dân cư biên giới mọi người nhé. Còn nếu giả sử quý vị là những người không phải là những cái người ở biên giới của Móng Cái, ví dụ như là mọi người ở Hà Nội, ở Sài Gòn chẳng hạn, khi mà đến với Móng Cái chơi và muốn sang Đông Hưng ấy, thì mọi người vẫn phải đăng ký theo tour, theo đoàn của một trong những cái công ty du lịch nào đó làm cái dịch vụ này, hoặc là có kết nối với công ty về xe buýt này, chứ không phải là mọi người sẽ tự lên xe và có thể di chuyển được đâu. Đó. Và nếu như mọi người muốn tự lên xe và tự di chuyển từ Móng Cái sang bên Đông Hưng này thì mọi người sẽ phải có là hộ chiếu và dán visa. Đó, thì mới có thể là đi cá nhân được. Còn lại thì nếu như mà quý vị muốn đi theo cái diện sổ vàng ấy, có nghĩa là đi tour ấy, thì có thể nhắn tin cho Linh. Thì Linh cũng làm những cái gì mà liên quan đến tư vấn về du lịch, sẽ đưa mọi người đến Đông Hưng này chơi 2 ngày 1 đêm chẳng hạn. Hoặc là cũng có thể là đi đến những cái địa điểm khác của Trung Quốc. Ví dụ như là mọi người muốn đi Vân Nam hay là đi Nam Ninh chẳng hạn, thì mọi người cũng có thể nhắn tin hoặc là gọi điện cho Linh. Linh sẽ để số điện thoại ở đây đó, hoặc là ở cái phần mô tả.
Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Hy vọng là những cái gì mà mình giải đáp vừa rồi thì đã góp phần là mọi người có thêm thông tin về cái tuyến hành trình này. Một cái tuyến hành trình mà theo mình nghĩ là nó sẽ rất là tốt cho giao thương của hai nước, đặc biệt là về vấn đề du lịch. Đó. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.